Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Những ngày gần cuối tháng 2 năm 2022, ở các tỉnh phía Bắc phải đón được một đợt không khí lạnh, có thể nói đây là đợt không khí lạnh có cường độ mạnh nhất trong năm. 6 giờ sáng ngày 21 tháng 2 năm 2022, theo quan trắc, nhiệt độ thấp nhất đo được tại Mẫu Sơn của tỉnh Lạng Sơn là âm 0,8 độ C, tại Tam Đảo Vĩnh Phúc là 2 độ C và tại Pha Đin Điện Biên là 2,2 độ C, tại Mộc Châu là 3,3 độ C và tại Trùng Khánh Cao Bằng là 3,8 độ C. Tính đến 18 giờ ngày 21 tháng 2, theo báo cáo của 11 tỉnh thành thì rét đậm, rét hại đã làm 1.010 con gia súc chết, trong đó có 881 con trâu bò và 129 con dê và gia súc khác. Ngoài ra thì theo thống kê của các đợt rét từ ngày 14 tháng 1 đến 20 tháng 2 năm 2008 kéo dài 38 ngày, đây là đợt rét dài nhất trong lịch sử. Đợt rét này làm 137.932 con gia súc chết. Thứ hai là đợt rét từ ngày 3 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2 năm 2011 kéo dài 31 ngày với nhiệt độ thấp nhất tại Sapa, Lào Cai là 0 độ, Mẫu Sơn, Lạng Sơn là âm 3,6 độ C. Đợt rét này đã làm trên 30.000 con gia súc chết. Đợt rét từ ngày 22 đến 28 tháng 1 năm 2016 có nhiệt độ thấp nhất trong lịch sử xảy ra trên diện rộng. Một số điểm nhiệt độ thấp như Mẫu Sơn, Lạng Sơn là âm 5 độ C, Sapa, Lào Cai là âm 4,2 độ C. Đợt rét này đã làm 36.678 con gia súc chết. Vì vậy, để giảm thiểu gia súc bị chết, mất đi kinh tế cho người chăn nuôi vào những đợt rét có nhiệt độ thấp thì quý bà con cần thực hiện các biện pháp sau. Thứ nhất là cập nhật thông tin thời tiết. Thường xuyên theo dõi cập nhật diễn biến thời tiết khí hậu trên các phương tiện thông tin đại chúng để biết và không chủ quan bị động trước phòng và chống rét cho vật nuôi. Thứ hai là đối với chuồng trại, chủ động gia cố che chắn chuồng trại cho khô, kín, tránh gió lùa và thoát nước được tốt, kiểm tra kỹ các vị trí để tránh mưa và gió lùa hắt vào. Chuồng trại phải đảm bảo vệ sinh sạch sẽ, bởi mùa rét thì nhiệt độ lạnh dễ gây nên một số bệnh truyền nhiễm ở trâu bò như là lở mồm long móng, bệnh viêm khớp, bệnh bị cước chân. Khi sức đề kháng của trâu bò bị giảm thì sẽ làm cho mầm bệnh từ bên ngoài rất dễ xâm nhập vào. Ngoài ra thì cần dự trữ chất đốt như là củi, trấu, mùn cưa để đốt sưởi ấm cho gia súc trong những ngày rét đậm, rét hại. Và ngoài ra thì cần phải chuẩn bị thêm vải, chăn, bạt hoặc bao tải để làm áo cho trâu bò. Cần giữ khô nền chuồng, che chắn gió lùa và có thể rải thêm rơm khô hoặc là trấu vào chuồng. Thường xuyên thì cần phải thay chất độn chuồng, hạn chế cọ rửa chuồng vào những ngày mưa rét, nhiệt độ xuống dưới 12 độ C. 3 là về chế độ chăn thả và làm việc. Những ngày thời tiết có nhiệt độ từ 12 đến 15 độ C thì hạn chế thả trâu bò và cho ăn tại chuồng, cho trâu bò đi muộn về sớm, che chắn chuồng trại và sưởi ấm cho gia súc, đặc biệt là gia súc non. Những ngày thời tiết rét hại dưới 12 độ C, khi có sương muối và băng tuyết vào ban đêm hoặc sáng sớm thì cần nhốt gia súc trong chuồng, che chắn và cho ăn đầy đủ và sưởi ấm. Ngoài ra thì mặc áo chống rét cho trâu bò, nhất là đối với trâu bò già và bê nghé. Chỉ thả trâu bò ra ngoài khi sương đã tan và có nắng. Thứ tư là về chế độ thức ăn nước uống. Chủ động dự trữ thức ăn tinh, thức ăn thô, xanh, có giải pháp ủ chua thức ăn, đảm bảo cung cấp thức ăn tại chuồng và không để gia súc bị đói, khát, đảm bảo chuồng trại được ấm và bố trí có rơm, cỏ làm ấm nền chuồng. Ngoài ra thì cần cho trâu bò ăn đủ no. Một con trâu bò trưởng thành thì cần ăn 10% khối lượng cơ thể thức ăn thô xanh và 1% khối lượng cơ thể thức ăn tinh. Một con bò nặng 300 kg thì một ngày nó ăn 30 kg thức ăn thô xanh và 3 kg thức ăn tinh. Những ngày rét đậm, rét hại thì bà con có thể pha nước ấm với muối, tỷ lệ là 0,1 đến 0,3% sẽ giúp cho gia súc chống rét tốt hơn. Ngoài ra thì nó còn có tác dụng là tăng cường sức khỏe cho vật nuôi. Thứ năm là về phòng bệnh. Chuẩn bị sẵn các loại thuốc, vitamin, điện giải như là VitaHeart, Convit để cho bò được bổ sung dinh dưỡng. Đặc biệt thì trước mùa rét phải tẩy ký sinh trùng, bởi trâu bò ở miền núi thường bị bệnh giun đũa hoặc là xá lá gan, khiến cho trâu bò bị giảm sức đề kháng. Tiêm phòng đầy đủ các loại vaccine cho gia súc, gia cầm theo đúng lịch tiêm phòng để tăng khả năng miễn dịch.
Ngoài ra thì cần phải sử dụng một số kháng sinh phổ rộng như amoxicillin, như sản phẩm Biosilin 200WS hoặc Dimosan của Interchemi Hà Lan trộn vào thức ăn hoặc nước uống cho gia súc để phòng một số bệnh thường gặp khi thời tiết thay đổi đột ngột. Đặc biệt, vì độ ẩm cao, các loại vi khuẩn dễ kế phát nên cần định kỳ bơm tiêu độc khử trùng chuồng trại, xử lý tốt gia súc chết và chất thải bằng các loại thuốc sát trùng iodine A+ hoặc Deson Super theo hướng dẫn của thú y viên để diệt các mầm bệnh. Khi trâu bò có hiện tượng đổ ngã, phải báo ngay cho thú y cơ sở để có biện pháp xử lý kịp thời, không tự ý giết mổ bán chạy để phòng chống lây lan dịch bệnh. Như vậy, trong chuyên đề kỳ này, Dr. Vet đã gửi đến quý bà con những yếu tố mà cần phải chuẩn bị cho gia súc trước những đợt rét đậm, rét hại để làm sao trong mỗi đợt rét thì số lượng trâu bò của quý vị không bị giảm mà vẫn được bảo toàn. Rất cảm ơn quý vị đã theo dõi và ủng hộ Dr. Vet trong suốt thời gian vừa qua. Một lần nữa, chúc quý bà con chăn nuôi ngày càng thành công. Xin chào, hẹn gặp lại quý vị ở những chuyên đề tiếp theo.